Khi thi công trần nhựa nano cho diện tích 50 m², tổng chi phí hoàn thiện sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố như vật tư, nhân công và các chi phí phụ. Tấm nhựa nano có giá từ 85.000 đến 145.000 trên 1 m² cho phân khúc trung bình. Tổng chi phí vật tư sẽ từ 4.250.000 Việt Nam đồng đến 7.250.000 Việt Nam đồng. Chi phí nhân công dao động từ 120.000 đến 150.000 trên 1 m². Tổng chi phí sẽ từ 6 triệu Việt Nam đồng đến 7.500.000 Việt Nam đồng. Ngoài ra, bạn cần tính thêm chi phí cho vật tư phụ như phào chỉ, keo và vít từ 2.750.000 Việt Nam đồng đến 4.750.000 Việt Nam đồng. Khung xương sắt thép có giá từ 6 triệu Việt Nam đồng đến 7.500.000 Việt Nam đồng trên 50 m², trong khi khung xương thạch cao sẽ có chi phí thấp hơn. Chi phí vận chuyển tấm nhựa từ kho đến công trình thường dao động từ 300.000 Việt Nam đồng đến 1 triệu Việt Nam đồng. Tổng chi phí cho công trình 50 m² sẽ vào khoảng 19.300.000 Việt Nam đồng đến 25 triệu Việt Nam đồng, tùy thuộc vào vật liệu, nhà thầu và phương án thi công. Nếu cần tư vấn thêm về lựa chọn vật liệu, đừng ngần ngại liên hệ với Haroma. Follow kênh để cập nhật vật liệu mới từ Haroma nha.